mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh Linh Relax TV. Hãy đăng ký, nhấn like và đừng quên bấm thông báo để nhận những video mới nhất từ Linh Relax nhé. Chúc mọi người có một buổi tối vui vẻ. Bye bye. Bác lên quận đi là bên phường. Phường máy đâu hả em? Rồi em giật máy đi chị nhờ. Rồi em giật. Rồi em cứ giật máy đi. Rồi để chị gọi cho. Em giật máy đi để chị gọi điện chị hỏi Huy đấy. Em giật máy đi chị nhờ. Rồi em giật. Rồi em cứ giật máy đi. Rồi để chị gọi cho. Em giật máy đi để chị gọi điện chị hỏi Huy đấy.
đầu chữ gì? Đấy là dựa từ Đầu chữ gì? nhà ngồi chữ sinh đấy. Cái này đâu? Có mà. Làm đâu? Mình làm mặt trước à? Tao vừa chuyển rồi đấy. Tao chuyển vào tài khoản 300 triệu. Tao chuyển vào tài khoản bên cách để cho thằng Tuấn sao? Tao chuyển rồi đấy nhá.